Và cũng chính thời gian đã lấy đi người mà con yêu thương nhất. Cũng đã rất lâu rồi con không gặp mẹ, không còn được ôm mẹ vào lòng. Con nợ mẹ rất nhiều, dù biết chẳng bao giờ mẹ đòi. Giá như con có thể nói với mẹ một câu cảm ơn, giá như con có thể nói với mẹ một lời xin lỗi, giá như giờ đây con có thể ôm mẹ vào lòng. Nhưng mọi thứ giá như trên đời này đều vô nghĩa. Mùa vu lan này, con cài bông hồng trắng. Ở một nơi xa nào đó, mẹ hãy cười thật tươi mẹ nhé, bởi vì con của mẹ vẫn sống rất tốt.